Bạn có biết từng có một nền văn minh sở hữu những thành phố khổng lồ, những kim tự tháp thiên văn chính xác đến từng ngày, nhưng rồi hàng triệu người đột ngột biến mất, để lại rừng rậm nuốt chửng tất cả? Không phải trong phim, mà là sự thật của nền văn minh Maya. Và bí ẩn này cho đến nay khoa học vẫn chưa thể giải mã hoàn toàn. Đó không phải là một câu chuyện thần thoại, mà chính là số phận của người Maya. Một nền văn minh từng trải dài khắp Trung Mỹ, với hàng triệu con người, những đền đài tráng lệ, những kim tự tháp vươn lên giữa rừng rậm. Nhưng rồi, vào khoảng thế kỷ AX, tất cả đột ngột sụp đổ. Thành phố bỏ hoang, dân số sụt giảm, những công trình vĩ đại trở thành phế tích bị rêu phong che phủ. Và cho đến tận ngày nay, câu hỏi vẫn vang vọng: nền văn minh Maya đã biến mất như thế nào? Người Maya xuất hiện từ khoảng 2.000 năm trước công nguyên. Họ sinh sống chủ yếu ở các vùng ngày nay là Mexico, Guatemala, Belize, Honduras. Khoảng từ năm 250 đến 900 sau công nguyên được gọi là thời kỳ cổ điển, là giai đoạn rực rỡ nhất của họ. Những thành bang Maya mọc lên khắp nơi: Tikal, Chichen Itza, Copan, Palenque. Mỗi nơi là một trung tâm tôn giáo, chính trị và thương mại. Tại Tikal, người Maya đã xây dựng những kim tự tháp cao hơn 70 mét, sừng sững như những tòa nhà chọc trời thời cổ đại. Chichen Itza nổi tiếng với kim tự tháp Kukulkan, nơi mà vào ngày xuân phân và thu phân, ánh sáng mặt trời tạo thành hình ảnh một con rắn khổng lồ bò xuống cầu thang. Đó là sự kết hợp hoàn hảo giữa kiến trúc và thiên văn, khiến chúng ta phải kinh ngạc. Không chỉ xây dựng công trình vĩ đại, người Maya còn có nền văn hóa và tri thức đáng kinh ngạc. Họ có chữ viết riêng, là hệ thống chữ tượng hình phức tạp nhất ở châu Mỹ cổ đại. Họ phát minh ra số 0 trong toán học, điều mà nhiều nền văn minh khác còn chưa từng biết tới. Lịch pháp của họ chính xác đến mức có thể dự đoán nhật thực và nguyệt thực hàng trăm năm sau. Họ có hệ thống nông nghiệp bậc cao, biết cách canh tác trên đất cằn cỗi, đào kênh dẫn nước, xây bậc thang trồng trọt. Với tất cả những thành tựu ấy, người Maya từng được coi là một trong những nền văn minh tiên tiến bậc nhất thế giới cổ đại. Nhưng rồi khoảng thế kỷ AX, điều gì đó đã xảy ra. Nhiều thành phố Maya bị bỏ hoang, những trung tâm sầm uất bỗng chốc trở nên vắng lặng. Dân số vốn hàng triệu người tụt giảm mạnh, những công trình khổng lồ không còn được duy tu. Văn minh Maya dường như sụp đổ. Điều kỳ lạ là không có dấu hiệu của một cuộc xâm lược từ bên ngoài, không có bằng chứng rõ rệt rằng một đế chế nào đã đánh chiếm và hủy diệt họ. Người Maya dường như tự biến mất. Các nhà khoa học và khảo cổ học đã đưa ra nhiều giả thuyết. Một trong những giả thuyết phổ biến nhất là chiến tranh và nội loạn. Các thành bang Maya không phải là một đế chế thống nhất, mà là tập hợp của nhiều tiểu quốc thường xuyên đánh nhau. Những bức tường thành, vũ khí, dấu tích chiến sự cho thấy những trận chiến khốc liệt đã diễn ra. Khi họ mải chém giết lẫn nhau, tài nguyên cạn kiệt, xã hội suy yếu, dẫn đến sự sụp đổ hàng loạt. Một giả thuyết khác nhấn mạnh đến khủng hoảng môi trường. Phân tích trầm tích hồ và lõi đất cho thấy bằng chứng của những trận hạn hán khốc liệt kéo dài hàng thập kỷ. Trong một nền văn minh phụ thuộc hoàn toàn vào nông nghiệp và nguồn nước, hạn hán có thể là đòn chí mạng. Khi mùa màng thất bát, nạn đói bùng phát, thành phố không thể nuôi sống hàng chục nghìn dân. Người ta buộc phải bỏ đi, để lại những công trình khổng lồ trơ trọi. Nhiều học giả còn chỉ ra vai trò của nạn phá rừng. Người Maya cần gỗ để đốt vôi xây dựng, để mở rộng đất canh tác, để làm nhiên liệu. Khi rừng bị tàn phá quá mức, đất trở nên bạc màu, khả năng canh tác giảm sút. Một xã hội đông dân phụ thuộc vào nông nghiệp bỗng rơi vào khủng hoảng lương thực. Đất không còn nuôi sống người, họ phải bỏ đi tìm nơi khác. Ngoài ra, có những giả thuyết cho rằng dịch bệnh cũng góp phần. Một số nghiên cứu tìm thấy bằng chứng về bệnh truyền nhiễm trong xương cốt cổ. Nếu dịch bệnh bùng phát trong thời điểm đói kém, cơ thể suy yếu, hậu quả có thể là thảm họa. Và cuối cùng, một giả thuyết đặc biệt, khủng hoảng niềm tin tôn giáo. Người Maya tin vào các vị thần. Họ tổ chức nghi lễ hiến tế để cầu mưa thuận gió hòa. Nhưng khi hạn hán và thiên tai vẫn tiếp diễn, niềm tin ấy sụp đổ. Khi tôn giáo mất uy tín, xã hội rơi vào hỗn loạn, người dân bỏ đi tìm niềm tin mới. Điều thú vị là người Maya không hoàn toàn biến mất. Hậu duệ của họ vẫn còn đó, sống tại Guatemala, Mexico, Belize. Hơn 6 triệu người vẫn nói tiếng Maya ngày nay. Văn minh Maya cổ điển sụp đổ, nhưng người Maya thì vẫn tồn tại, vẫn giữ những mảnh ghép văn hóa truyền thống. Giống như đế chế La Mã sụp đổ, nhưng người Ý vẫn còn. Maya cũng vậy. Vậy, chúng ta học được gì từ sự sụp đổ ấy? Người Maya là minh chứng rằng một nền văn minh có thể huy hoàng đến đâu, nhưng nếu khai thác tài nguyên quá mức, nếu chiến tranh triền miên, nếu không tìm cách thích nghi với biến đổi khí hậu, thì cái kết cũng khó tránh. Đó là lời cảnh tỉnh cho chính chúng ta hôm nay, khi nhân loại đang đối diện với nạn phá rừng, ô nhiễm môi trường và biến đổi khí hậu toàn cầu.
Liệu chúng ta có đang lặp lại vết xe đổ của Maya? Nền văn minh Maya đã biến mất như thế nào? Có lẽ không có một nguyên nhân duy nhất, mà là sự kết hợp của chiến tranh, thiên tai, môi trường, dịch bệnh và niềm tin sụp đổ. Nhưng câu trả lời chính xác có lẽ sẽ mãi là một bí ẩn. Và đó chính là điều khiến câu chuyện về người Maya trở nên hấp dẫn. Một bí ẩn chưa được giải mã hoàn toàn, thôi thúc chúng ta tiếp tục tìm kiếm. Bạn nghĩ sao? Theo bạn, nguyên nhân thật sự khiến nền văn minh Maya sụp đổ là gì?